Từ Seoul sang Đà Nẵng, hai hot girl Hàn Quốc như bước vào một thế giới khác, tại sao mọi thứ lại đảo ngược so với quê hương? Xin chào cả nhà yêu quý, chào mừng anh em đã quay trở lại với kênh của mình. Nếu bạn là ma mới lần đầu ghé thăm, thì nhớ bấm đăng ký kênh và nhấn cái chuông để không bỏ lỡ bất kỳ video nào nha. Hôm nay, mình sẽ kể lại hành trình siêu xịn mịn của hai hot girl Hàn Quốc, Mây và cô bạn thân 19 năm không đổi, khi họ rời bỏ Seoul lấp lánh để đáp xuống Đà Nẵng, Việt Nam. Một chuyến đi 3 đêm 4 ngày mà hai chị em cứ ngỡ mình lạc vào một hành tinh khác, nơi mọi thứ đều ngược đời so với quê nhà. Từ giá cả rẻ bèo, đồ ăn ngon quên lối về, đến vibe chill chill mà Seoul chỉ dám mơ. Cuối cùng, hai chị đã phải thốt lên, Đà Nẵng đúng là number one, không có số 2. Nào, xách ba lô lên và cùng mình khám phá xem cái gì khiến hai hot girl này sốc văn hóa dữ vậy nhé. Anh em ơi, có bao giờ bạn đặt chân đến một nơi mà mọi thứ, từ nhịp sống, con người, món ăn cho đến cách tận hưởng cuộc đời, đều trái ngược hoàn toàn với nơi mình xuất phát? Đó chính xác là cú sốc ngọt ngào mà Mây và cô bạn thân 19 năm của cô ấy trải qua khi rời Seoul, hạ cánh xuống Đà Nẵng vào lúc nửa đêm. Nếu ở Hàn Quốc, họ quen với lịch trình dày đặc, mọi người vội vã như chạy đua với thời gian, thời tiết thì lạnh buốt và khô khốc, thì ở Đà Nẵng, mọi thứ như chậm lại, bầu trời xanh trong, nụ cười của người dân thì ấm áp hơn cả nắng hè, và những trải nghiệm thì đỉnh cao khó đỡ. Từ tắm bùn giữa núi rừng, mặc cả sập sàn ở chợ truyền thống, cho đến chèo thuyền thả đèn hoa đăng giữa Hội An cổ kính. Cứ như kiểu bước qua một cánh cổng thần kỳ, từ Seoul hiện đại sang một Đà Nẵng vừa chill vừa hài hước. 3 đêm 4 ngày ở đây không chỉ là một chuyến đi, mà là hành trình lật ngược mọi định kiến họ từng có về Việt Nam. Và cuối cùng, cả hai đã phải thốt lên, Đà Nẵng chính là number one. Vậy rốt cuộc, điều gì ở Đà Nẵng khiến hai hot girl Hàn Quốc thấy như lạc vào một thế giới mới? Cùng mình bắt đầu chuyến phiêu lưu ngay bây giờ nhé! Hạ cánh Đà Nẵng, cú sốc văn hóa ngay từ sân bay. Hãy tưởng tượng bạn đang ở Seoul, thành phố của những tòa nhà chọc trời, tàu điện ngầm chạy vèo vèo, và một ly cà phê take away có thể tốn cả 100.000, chưa kể phải chen chúc trong dòng người vội vã. Cuộc sống ở đó nhanh như một bản K-pop remix, lúc nào cũng giờ cao điểm. Nhưng khi Mây và cô bạn thân đáp xuống sân bay Đà Nẵng lúc 12 giờ khuya, họ như bước vào một vũ trụ song song. Ở Seoul, hạ cánh lúc nửa đêm đồng nghĩa với việc tự lo taxi, tự tìm khách sạn và chuẩn bị tinh thần đốt ví vì mọi thứ đều đắt đỏ. Nhưng ở Đà Nẵng, hoàn toàn ngược đời. Vừa ra khỏi sân bay, hai chị em đã được công ty New Friend Tour đón bằng một chiếc xe riêng to đùng, đúng chuẩn VIP. Mây trầm trồ, trời ơi, xe gì mà xịn như limousine, ngồi thoải mái muốn xỉu luôn. Ở Seoul mà được đón kiểu này chắc tốn cả tháng lương. Cảm giác được chăm sóc từ A tới Z ngay từ đầu đã làm hai chị ngẩn tò te, không tin nổi Đà Nẵng lại thân thiện đến thế. Cái đảo ngược tiếp theo là về giá cả. Ở Seoul, một khách sạn bình dân cũng có thể tốn vài triệu đồng mỗi đêm. Nhưng ở Đà Nẵng, Mây và bạn tự book một khách sạn tầm trung, giá chỉ 1 triệu đồng một đêm. Mây khoe, phòng sạch sẽ, view đẹp, mà rẻ thế này ở Hàn chắc chỉ có trong mơ. Vừa check-in, họ còn được tặng một túi quà siêu đáng yêu, long nhãn sấy, măng cụt và mấy món đặc sản Việt Nam. Mây cầm túi long nhãn, mắt sáng rực, visual đỉnh cao, nhìn là muốn ăn liền. Ở Seoul mà được tặng quà thế này chắc tôi xúc động khóc luôn. Nhưng cái làm hai chị sốc văn hóa nhất là gói tour này bao trọn gói hết mọi thứ, ăn uống, vé tham quan, massage, không có khoản option hay FD shopping như mấy tour dỏm ở châu Á. Mây cười lớn, tụi tôi đổi cả đống tiền Việt, định shopping cho cháy ví, mà chả có cơ hội xài luôn. Mọi thứ đã được lo hết rồi. Núi Thần Tài, thiên đường vui chơi đỉnh của chóp. Sáng ngày đầu tiên, hai hot girl bắt đầu hành trình tại công viên suối khoáng nóng núi Thần Tài, một điểm đến mà Mây bảo là nhất định phải thử khi đến Đà Nẵng. Ở Seoul, muốn đi công viên giải trí, bạn phải xếp hàng dài, trả tiền vé đắt lòi và chen chúc trong đám đông. Nhưng núi Thần Tài thì sao? Hoàn toàn ngược lại. Mây so sánh nơi này với Lotte World, nhưng có thêm vibe thiên nhiên siêu chill, núi rừng xanh mướt, suối nước nóng và không khí trong lành. Vui chơi thả ga, giá siêu hời. Vừa bước vào, Mây đã há hốc mồm, trời ơi, chỗ này hoành tráng như công viên giải trí, mà lại nằm giữa núi luôn. Ở Seoul làm gì có nơi nào vừa đẹp vừa chill thế này. Hai chị em thử hết các hoạt động, tắm bùn giúp da mịn màng, tắm sữa kiểu công chúa, và đặc biệt là máng trượt nước với sàn rơi tự do. Mây kể, tôi đứng trên sàn, nó mở cái rụp, rơi cái vèo xuống nước, tim muốn rớt ra ngoài luôn. Tôi hét không ra tiếng, mà phê quá, muốn chơi thêm lần nữa. Bạn của cô thì xỉu ngang, không,
tôi không chơi nữa đâu, sợ muốn khóc. Mây còn đùa, bạn tôi chắc tưởng mình đang quay phim kinh dị, mặt xanh lét luôn. Cái đảo ngược ở đây là gì? Ở Seoul, đi công viên giải trí kiểu này, bạn phải trả cả 100.000 cho từng trò chơi, chưa kể xếp hàng mệt nghỉ. Nhưng ở núi Thần Tài, mọi thứ đều miễn phí trong gói tour. Mây trầm trồ, chơi đã đời mà không tốn thêm đồng nào, ở Hàn làm gì có chuyện này. Tôi muốn ở đây luôn. Cô còn bất ngờ vì nơi này ít khách Hàn Quốc, chắc dân Hàn chưa biết chỗ này nhiều, nhưng mà đỉnh thật, phải đến ngay kẻo tiếc. Thay đổi góc nhìn về Đà Nẵng. Mây chia sẻ, 8 năm trước cô thấy Đà Nẵng chán òm vì chưa khám phá được những chỗ như thế này. Lúc đó, cô chỉ đi lướt qua, chưa biết đến những điểm vui chơi hiện đại như núi Thần Tài. Nhưng lần này, chỉ một ngày ở đây đã làm cô thay đổi 18.000 độ. Nếu tôi biết chỗ này từ trước, Đà Nẵng đã là number 1 trong lòng tôi rồi. Massage và ẩm thực, sướng như tiên. Sau khi chơi đã đời, hai chị em đi massage ở một spa xịn sò. Mây tả, bấm huyệt mà muốn ngủ quên luôn, đúng chuẩn thiên đường. Ở Seoul, massage kiểu này chắc tốn cả tháng lương, ở đây thì miễn phí, sướng muốn xỉu. Mây còn hài hước, tôi nằm đó mà cứ tưởng mình là công chúa, chỉ thiếu người quạt cho thôi. Buổi tối, họ được chiêu đãi một bữa steak siêu ngon kèm ly rượu vang, tất cả đều miễn phí trong tour. Mây cười lớn, ở Seoul, ăn steak thế này chắc tôi phải bán thận. Ở đây thì cứ ngồi xuống là có, sướng gì đâu. Cô còn đùa, tôi đổi tiền Việt mà không tiêu được, chắc về Hàn phải mang đi làm từ thiện quá. Ngày 2, chợ Hàn, Ngũ Hành Sơn, Hội An, vibe Việt Nam hài hước và đậm chất. Sáng ngày thứ 2, Mây dậy sớm, đi bơi ở hồ bơi khách sạn và triết lý một chút về cuộc sống. Cô bảo, lần trước đến Đà Nẵng, cô thấy chán vì chưa khám phá hết, phần vì thời tiết xấu, phần vì tâm lý căng thẳng. Nhưng lần này, cô nhận ra, đừng vội đánh giá một nơi hay một người, cứ từ từ khám phá, bạn sẽ thấy nhiều điều hay ho. Mây còn đùa, tôi mà vội vàng phán xét, chắc đã bỏ lỡ cả một thiên đường như Đà Nẵng rồi. Triết lý này đúng chuẩn vibe của mấy vlogger Việt Nam, vừa sâu sắc vừa hài hước, đúng không anh em? Chợ Hàn, thiên đường mua sắm giá rẻ. Sau màn bơi lội, hai chị em kéo nhau đi chợ Hàn, một khu chợ truyền thống nổi tiếng của Đà Nẵng. Ở Seoul, đi shopping là phải vào mấy trung tâm thương mại sang chảnh, giá cả cắt cổ. Nhưng ở chợ Hàn, hoàn toàn ngược lại. Mây phấn khích, trời ơi, đồ ở đây rẻ bèo mà cute xỉu. Tôi muốn khuân cả chợ về Hàn luôn. Cô mua mấy món đồ lưu niệm, mặc cả nhiệt tình, kiểu chỉ 18.000 Việt Nam đồng cho một món đồ xinh xắn. Mây khoe, mặc cả xong mà dopamine bùng nổ, sướng như trúng số. Cô còn đùa, tôi mà ở đây lâu chắc thành cao thủ trả giá, mở tiệm luôn quá. Chợ Hàn không chỉ có đồ lưu niệm mà còn đầy ắp đồ ăn vặt. Mây và bạn thử cao lầu và nước ép trái cây. Cô trầm trồ, mango juice có 30.000 Việt Nam đồng thôi, tính ra chưa tới 2.000 won. Ở Hàn mà uống ly nước ép thế này chắc tôi phải bán xe. Mây còn hài hước, tôi định uống một ly cho sang, ai ngờ rẻ quá, uống cả chục ly luôn. Giá rẻ thế này, bảo sao du khách Hàn mê Việt Nam dữ vậy. Ngũ Hành Sơn, huyền bí và hài hước kiểu Việt. Tiếp theo, hai chị em ghé Ngũ Hành Sơn, một địa danh không thể bỏ qua ở Đà Nẵng. Ở Seoul, các điểm tâm linh thường nằm ở ngoại ô, ít có sự kết hợp giữa thiên nhiên và văn hóa như ở đây. Ngũ Hành Sơn thì ngược lại, với các hang động huyền bí và chùa chiền nằm giữa núi non. Mây mô tả hang động ở đây như địa ngục và thiên đường, kiểu nếu làm việc tốt thì được lên thiên đường, còn không thì xuống địa ngục. Cô đùa, tôi phải cố làm việc tốt để lên thiên đường, chứ xuống địa ngục chắc tôi khóc thét. Cách kể chuyện hài hước, gần gũi đúng chuẩn YouTuber Việt Nam luôn. Mây còn kể về một bức tượng Phật lớn, được UNESCO công nhận là một trong những tượng Phật lớn nhất châu Á. Cô thử sờ đầu tượng 3 lần để cầu nguyện và bật mí, tôi cầu cho tụi mình khỏe mạnh, về Hàn an toàn và thêm chút may mắn để trúng xổ số. Mây còn đùa, cầu xong mà không linh, chắc tôi quay lại hỏi tội cái tượng luôn. Nghe mà thấy dễ thương hết sức. Hội An, đêm lãng mạn với đèn hoa đăng. Buổi tối, hai chị em đến Hội An, thành phố cổ mà ai đến Đà Nẵng cũng phải ghé. Ở Seoul, không gian lãng mạn thường gắn với những quán cà phê sang chảnh hoặc công viên hiện đại. Nhưng Hội An thì hoàn toàn ngược lại, với những con phố cổ kính, đèn lồng lung linh và dòng sông Hoài thơ mộng. Mây bảo, Hội An đẹp như tranh, lãng mạn muốn xỉu luôn. Tôi mà có người yêu, nhất định dẫn ra đây date, không thì tôi tự date với bạn tôi cũng được. Mây chia sẻ, 8 năm trước cô chỉ đứng nhìn từ xa, mơ được ngồi thuyền thúng và thả đèn hoa đăng, nhưng lúc đó nghèo quá, không đủ tiền. Lần này,
Cô quyết tâm thực hiện giấc mơ cũ và cảm xúc đúng là vỡ òa. Hai chị em ngồi thuyền, thả đèn hoa đăng và cầu nguyện. Mây dễ thương hết sức khi nói, lần này tôi không cầu cho mình, mà cầu cho tất cả khán giả của tôi được hạnh phúc và khỏe mạnh. Bạn cô cũng hưởng ứng, cầu thêm một lần nữa cho fan. Mây còn đùa, cầu cho fan xong, tôi tính cầu thêm cho mình túi Gucci, nhưng thôi, để lần sau. Nghe mà muốn bấm like liền luôn. Hội An không chỉ đẹp mà còn rẻ. Mây kể, một ly nước ép xoài chỉ có 20.000 Việt Nam đồng, tính ra chưa tới 1.500 won. Cô trầm trồ, ở đâu mà rẻ thế này hả trời? Tôi muốn mua cả thùng mang về Hàn. Hai chị còn thử cao lầu, một món ăn đặc trưng của Hội An, và khen nức nở, món này đúng chuẩn Việt Nam, ngon quên lối về. Tôi ăn mà muốn khóc vì hạnh phúc. Ngày 3, Bà Nà Hills, thiên đường trên mây và cái kết siêu lầy. Ngày cuối cùng, hai chị em kéo nhau lên Bà Nà Hills, khu du lịch nổi tiếng nằm ở độ cao 1.487m, nơi có cầu vàng huyền thoại. Ở Seoul, các công viên giải trí thường nằm trong thành phố, đông đúc và hiện đại. Nhưng Bà Nà Hills thì ngược lại, nằm giữa mây trời, với không khí se lạnh và khung cảnh như trong phim Hollywood. Mây ngạc nhiên, 8 năm trước tôi không biết đến chỗ này, giờ thì mê luôn. Đúng là thiên đường trên mây. Cầu vàng và vibe Bà Nà. Cầu vàng là điểm nhấn đầu tiên. Mây mô tả, cái cầu này đẹp xỉu, nhìn như bàn tay khổng lồ nâng cả bầu trời. Ở Seoul mà có chỗ này, chắc dân sống ảo xếp hàng dài cả cây số. Cô khuyên mọi người mang áo khoác mỏng vì trên Bà Nà se lạnh, đúng chuẩn trốn nóng mùa hè. Hai chị em chụp ảnh sống ảo ở đây, và Mây khoe, tôi chụp cả 100 tấm, chắc phải mở lại Instagram để đăng, không thì uổng quá. Giờ ăn trưa, hai chị được dẫn đến nhà hàng Four Seasons. Buffet ở đây siêu đa dạng, từ món Việt như phở, bánh xèo, đến món Tây như steak, pizza. Mây khoe, đồ ăn nhiều đến mức đi một vòng mà hoa cả mắt, muốn ăn hết luôn. Cô thử món bánh bao nhân heo và bí đỏ hấp, khen ngon đúng điệu Việt Nam. Mây còn đùa, tôi ăn mà muốn gói cả nhà hàng mang về Hàn, ngon thế này chịu sao nổi. Bia ở đây cũng miễn phí, làm Mây phấn khích, đi chơi đã, ăn ngon, uống bia free, đúng là thiên đường. Ở Seoul mà được thế này, chắc tôi chuyển nhà luôn. Nghe mà muốn book vé đi Bà Nà ngay, đúng không anh em? Sau khi chơi đã đời, hai chị em đi massage ở Dana Spa, lần này là massage toàn thân với dầu thơm, đúng chuẩn thiên đường thứ hai. Mây bảo, massage ở Đà Nẵng đỉnh thật, bấm huyệt mà muốn ngủ luôn tại chỗ. Ở Seoul, massage kiểu này chắc tôi phải cầm cố nhà. Cô còn đùa, tôi nằm đó mà cứ tưởng mình đang ở spa 5 sao, chỉ thiếu người giải hoa hồng thôi. Buổi tối, họ ghé Morning Glory, một nhà hàng siêu nổi tiếng ở Đà Nẵng, chuyên món Việt cao cấp. Mây khen, món ăn ở đây ngon mà sang, đúng chuẩn đưa mẹ đi ăn. Tôi muốn dẫn cả nhà sang đây luôn. Cuối cùng, hai chị kéo nhau đi Lotte Mart để mua đặc sản, đặc biệt là mango jelly, thạch xoài. Mây bảo, cái này ngọt thanh, ăn là ghiền, phải mua cả tá mang về Hàn. Cô còn hài hước, tôi mua nhiều đến mức nhân viên Lotte Mart chắc tưởng tôi mở tiệm bán thạch. Cái kết siêu lầy. Sau khi bạn về Hàn, Mây chuyển sang một khách sạn rẻ hơn để tiết kiệm chi phí. Nhưng ôi thôi, khách sạn này đúng là hài hước kiểu Việt Nam. Mây phàn nàn, phòng có mùi mốc, chăn thì không rõ có giặt chưa, chắc là của khách trước để lại luôn. Cô kể mà vừa buồn cười vừa thương, tôi cầm cái chăn lên, thấy một cái tất lạ hoắc, chắc không phải của tôi đâu. Ở khách sạn xịn mấy ngày quen rồi, giờ xuống cấp mà tôi sốc nhẹ. Nhưng Mây vẫn lạc quan, dù sao thì chuyến đi này quá đỉnh, đáng đồng tiền bát gạo. Sau 3 đêm 4 ngày, Mây và bạn đã khám phá hết mọi ngóc ngách của Đà Nẵng, từ núi Thần Tài với tắm bùn và công viên nước, Ngũ Hành Sơn huyền bí, Hội An lãng mạn, đến Bà Nà Hills đẹp như tranh. Mỗi điểm đến đều mang đến một sự đảo ngược so với Seoul, giá cả siêu rẻ, nhịp sống chậm rãi, con người thân thiện và trải nghiệm thì đỉnh của chóp. Mây bảo, ở Seoul, tôi phải chạy đua với thời gian. Ở Đà Nẵng, tôi chỉ muốn nằm dài, ăn ngon và tận hưởng. Gói tour của New Friend Tour là một điểm nhấn lớn, bao gồm hết mọi thứ, ăn uống, massage, vé tham quan, không phải lo thêm đồng nào. Mây nhắn nhủ, nếu anh em muốn đi Đà Nẵng mà chill như tụi tôi, cứ book tour này đi, đảm bảo không hối hận. Cô còn chia sẻ một thông điệp siêu ý nghĩa, đừng vội đánh giá một nơi hay một người, cứ thử khám phá, bạn sẽ thấy nhiều điều bất ngờ. Mây đùa, tôi mà phán xét Đà Nẵng từ 8 năm trước, chắc đã bỏ lỡ cả một thiên đường rồi. Cả nhà ơi, nếu thấy chuyến đi của hai hot girl Hàn Quốc này thú vị, đừng quên bấm like, share và đăng ký kênh nha. Nhấn cái chuông để nhận thông báo mỗi khi mình ra video mới.
vì còn nhiều hành trình khám phá Việt Nam siêu đỉnh đang chờ anh em đó. Comment bên dưới để chia sẻ xem bạn thích điểm nào ở Đà Nẵng nhất hoặc muốn mình review địa điểm nào tiếp theo nha. À, mà anh em đã đi Đà Nẵng chưa? Có sốc văn hóa như hai chị này không? Kể mình nghe với này. Cảm ơn cả nhà đã theo dõi, hẹn gặp lại ở video sau. Yêu thương nhiều.